Trung Quốc trả đũa lệnh siết xuất khẩu của Mỹ thế nào? Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn nghĩ sao về sự trả đũa này? Nếu căng thẳng leo thang, Trung Quốc có thể tăng điều tra doanh nghiệp Mỹ, cấm xuất khẩu vật liệu quan trọng và gây khó cho hoạt động đầu tư. Sau khi Hoa Kỳ công bố hạn chế xuất khẩu sản phẩm của 140 công ty sang Trung Quốc, gồm 20 doanh nghiệp bán dẫn, 2 công ty đầu tư và hơn 100 nhà sản xuất máy công cụ để làm chip. Đây là lần thứ 3 trong 3 năm qua, Washington tung biện pháp nhằm kìm hãm ngành chip Trung Quốc. Hoa Kỳ siết Trung Quốc thì sẽ làm chậm tốc độ phát triển của các công ty Trung Quốc. Nhưng vấn đề là không ai chịu nằm yên chờ chết, bị dồn vào chân tường họ sẽ tìm cách phát triển công nghệ riêng, đẩy chi phí các mặt hàng tiêu dùng lên cao hơn. Nhưng một khi Trung Quốc đã làm chủ được công nghệ hoàn toàn thì không thể cấm vận được nữa. Lúc đó Mỹ và phương Tây chỉ còn một quân bài, chống bảo hộ và bán phá giá. Và người thiệt thòi là ai? Là những người tiêu dùng. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy bình luận bên dưới video để kênh Hồ Sơ TV và mọi người cùng nhau thảo luận. Ngoài ra, nhớ bấm thích video để ủng hộ kênh. Thực tế vài năm qua, giới chức Trung Quốc vẫn tuyên bố bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp trong nước và tung ra nhiều công cụ để trả đũa Mỹ. Giới phân tích cho rằng các đòn trả đũa có thể được nước này tiếp tục dùng đến. Các đối tượng mà Bắc Kinh nhắm đến là các tập đoàn nổi tiếng và có nhiều trao đổi thương mại với Trung Quốc, như các tập đoàn chip của Mỹ, gồm Micron, Intel, vân vân. Doanh thu của Intel từ thị trường Trung Quốc là 25%, một con số không hề nhỏ, trong bối cảnh tập đoàn này đang gặp rất nhiều khó khăn. Ngoài ra, Trung Quốc cũng có thể trả đũa bằng các biện pháp khác. Điển hình như sử dụng công cụ thanh tra kiểm tra các tập đoàn, công ty đến từ Hoa Kỳ, hay các công tác hải quan, vân vân. Những việc này gây rắc rối rất là lớn cho các doanh nghiệp Mỹ. Chính vì vậy mà các hiệp hội doanh nghiệp Mỹ tại nước này, nhiều năm qua phàn nàn, họ ngày càng gặp nhiều vấn đề. Như chậm được thông quan hàng hóa và bị thanh tra nhiều hơn mỗi khi căng thẳng hai nước gia tăng. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy bình luận bên dưới. Vâng, qua sự nhận xét thì có rất nhiều quý vị và các bạn bình luận rằng kinh tế thị trường tự do nhưng phải dưới sự quản lý của Mỹ. Chơi vậy ai chơi lại? Bạn khác bình luận, tận dụng nền kinh tế thị trường để sao chép công nghệ. Chơi vậy ai chơi lại? Bình luận khác lại trả lời, vậy mà người ta vẫn chơi lại, vì anh có công nghệ không lẽ người ta không có? Và một cư dân mạng khác lại cho rằng, may mắn cho Mỹ đó là Trung Quốc chưa có nhiều những công nghệ khoa học cốt lõi và phát minh khoa học lớn, trong khi đó Mỹ lại là nước phát minh ra. Trung Quốc chỉ đơn giản là đi theo Mỹ để học hỏi và copy sản xuất ra những mặt hàng copy với giá thành rất thấp. Từ đó họ nhận ra những nguyên vật liệu mà Hoa Kỳ cần, khi bị Mỹ áp thuế thì họ sẽ tăng giá thành nguyên vật liệu hiếm. Đồng thời dựa vào lợi thế quốc gia có diện tích lớn và thị trường đông người để trả đũa, mục đích để Hoa Kỳ hiểu là tôi có những cái mà anh cũng đang cần đấy. Dạ vâng, những cái bình luận rất là hay. Đấy là những câu bình luận mà mọi người đã trao đổi với kênh Hồ Sơ TV. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy bình luận bên dưới video và chia sẻ cho mọi người cùng biết. Ngoài ra, nếu thấy nội dung video hữu ích và xác đáng, thì hãy bấm thích video và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận tất cả các video từ Hồ Sơ TV. Nỗ lực của các công ty bán dẫn Trung Quốc nhằm lách các lệnh cấm vận chip từ Mỹ chỉ khiến danh sách bị trừng phạt ngày càng dài thêm. Đồng thời, việc sử dụng đất hiếm như vũ khí kinh tế càng khiến Mỹ và các nước khác phản ứng mạnh mẽ hơn, với các lệnh cấm vận ngày càng quyết liệt và toàn diện. Những diễn biến này đã và đang định hình một cuộc đối đầu kéo dài trong lĩnh vực công nghệ cao suốt vài năm qua. Sở hữu những tập đoàn công nghệ có giá trị nhất thế giới, Hoa Kỳ đã chứng minh rằng họ không chỉ chủ động mà còn sẵn sàng giành ưu thế trong cuộc chiến này. Tuy nhiên, 10 năm qua, Mỹ vẫn chưa thực sự khiến Trung Quốc nằm im. Dù chiếm ưu thế nhưng Trung Quốc vẫn không nhượng bộ tí nào, ngược lại vẫn ngày càng lớn mạnh và tự chủ đủ thứ. Chưa kể, chính các công ty Mỹ phải lách luật để bán, còn Trung Quốc là người mua, khi anh không bán thì tôi sẽ mua của người khác. Vấn đề hiểu nôm na là, giá trị của anh không chỉ mình anh có, mà trên thế giới, người khác có, tôi sẽ mua của người khác, dù chi phí có cao hơn đôi chút. Cũng giống như việc đất hiếm không chỉ Trung Quốc có, mà Việt Nam cũng có,
điều đó kéo theo nhiều tập đoàn công nghệ thế giới đã và sẽ đến Việt Nam. Cả Mỹ và Trung Quốc đều là những thị trường rất lớn. Nếu hai nước này ngừng giao thương với nhau thì chính nền kinh tế của hai nước đó bị ảnh hưởng trước tiên. Các nước khác có thể sẽ có ngành được hưởng lợi nhưng cũng có ngành khó khăn hơn. Khi thị trường xuất khẩu chính bị cắt đột ngột thì họ sẽ cần tìm thị trường mới để tiêu thụ hàng hóa đó. Nguồn hàng khổng lồ đấy càn quét vào những nước nhỏ thì sẽ gây ra cạnh tranh rất khốc liệt. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy bình luận bên dưới video và chia sẻ cho mọi người cùng biết. Ngoài ra, nếu thấy nội dung video hữu ích và xác đáng, thì hãy bấm thích video và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận tất cả các video từ Hồ Sơ TV. Trung Quốc gần đây tăng cường quản lý các sản phẩm lưỡng dụng dùng trong quân sự và dân sự. Lệnh kiểm soát xuất khẩu mới nhất có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 năm 2024. Luật mới đưa ra một danh sách kiểm soát xuất khẩu, đồng thời yêu cầu doanh nghiệp Trung Quốc công khai thông tin chi tiết về người dùng cuối cùng. Việc này cho phép Bắc Kinh đánh giá tốt hơn về mức độ phụ thuộc chuỗi cung ứng với Mỹ trong lĩnh vực này. Danh sách được dự báo sẽ gồm nhiều loại công nghệ tiên tiến mà Trung Quốc đang dẫn đầu, hoặc muốn trở thành người dẫn đầu. Đó là chip, trí tuệ nhân tạo, điện toán lượng tử và thiết bị bay không người lái. Khi Bắc Kinh siết kiểm soát xuất khẩu, nhiều doanh nghiệp, ngành công nghiệp và toàn bộ nền kinh tế Mỹ sẽ phải trả giá đắt. Đó là những biện pháp đáp trả của Bắc Kinh sau khi Washington gia tăng hạn chế và lệnh trừng phạt công nghệ dành cho Trung Quốc. Vâng, có lẽ đây là cuộc chiến công nghệ và thương mại giữa hai cường quốc số 1 và số 2, chưa biết đến hồi kết. Hãy đăng ký kênh Hồ Sơ TV để nhận những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại!